Trong những tập tiếp theo của bộ phim Tiên nghịch, như các bạn đã biết, Vương Lâm sau khi vào trong cổ thần chi địa đã thu hoạch được rất nhiều đồ tốt. Thế nhưng có lẽ thu hoạch lớn nhất trong chuyến đi lần này chính là truyền thừa ký ức. Tuy vậy, truyền thừa vẫn chưa phải là hoàn chỉnh. Mặc dù thế, với Vương Lâm, như vậy đã là quá đủ để anh ấy đột phá tới kết đan hậu kỳ. Tiếp theo, sau khi ra khỏi cổ thần chi địa, Vương Lâm gặp một nam và một nữ đang truy sát nhau. Thấy Vương Lâm trong bộ dạng đầy sát ý, với mái tóc bạc trắng, họ cũng liền dừng lại. Sau đó, hiểu được tu vi của anh ấy, hai người kia liền nói toàn bộ những gì mình biết cho đối phương. Nghe xong, Vương Lâm hiểu trước mặt mình là đệ tử trong tông môn của Mệnh Đà Tử, lão gia hỏa đã bị mình lấy mạng trong cổ thần chi địa. Bởi vậy, Vương Lâm trong nháy mắt đã lấy mạng hắn ta để diệt khẩu. Còn nữ nhân trước mắt tên Vân Phi, vì cô ta vẫn còn giá trị lợi dụng, Vương Lâm đã liền dùng phong ấn ký thác trên người nàng. Nếu như cô ta muốn phản bội, lập tức sẽ mất mạng. Xong xuôi, Vương Lâm liền sai Vân Phi dẫn mình tới tòa thành gần nhất, và cứ thế hai người cùng nhau phóng người về phía xa. Không lâu sau, hai người đã tới Kỳ Lân Thành và tới chỗ ở của Vân Phi. Ở tại đó, Vương Lâm lấy riêng cho mình một gian thạch thất và tu luyện. Có thể nói, quá trình đó là rất dài. Bởi thế, trong lúc mình không có thời gian quan sát, Vương Lâm đã cẩn thận cho ma đầu giám sát nữ nhân kia. Còn Vân Phi, trong thời gian Vương Lâm tu luyện, nàng đã tới nhiều nơi hỏi về cách phá giải cấm chế trên người mình. Tuy nhiên, phải mất rất lâu, nữ nhân kia mới tìm thấy một người biết hóa giải thượng cổ cấm chế, đó là một tên tu sĩ có tu vi kết đan hậu kỳ, tên Khâu Tứ Bình. Bởi thế, Vân Phi đã liền tới chỗ ở của người này, nhờ hắn ta trợ giúp. Tiếc thay, toàn bộ hành động của cô ta, Vương Lâm đều biết hết. Đúng vào lúc Vân Phi cùng Khâu Tứ Bình đang thi triển pháp thuật để hóa giải cấm chế, Vương Lâm đã xuất hiện. Ngay lập tức, anh ấy liền cho ma đầu thứ hai hút lấy linh hồn của Vân Phi. Thấy thế, tên tu sĩ kết đan hậu kỳ tên Khâu Tứ Bình liền lao tới công kích ma đầu. Đáng tiếc, dưới Nguyên Anh kỳ không có ai mạnh như Vương Lâm. Bởi thế, chỉ dùng thần thức đơn giản, Vương Lâm đã khiến tên kia phải dùng ra pháp bảo mạt bệnh mới có thể giữ được tính mạng. Thế nhưng, cho dù là như vậy, hắn ta vẫn không thể chạy thoát. Cuối cùng, sau một hồi giao chiến, Khâu Tứ Bình liền quỳ xuống cầu xin Vương Lâm. Nghe thế, Vương Lâm liền cho hắn một cơ hội. Thấy vậy, tên kia liền nói ra một bí mật, hắn có cách để đột phá Nguyên Anh, tỷ lệ thành công theo phương pháp của hắn ta là cực kỳ cao. Theo lời hắn ta, lần này hắn muốn lấy Nguyên Anh quy tức trên người sư phụ và sư huynh của mình, người đã bị Khâu Tứ Bình hãm hại từ rất lâu về trước để hấp thu. Tới đây, Vương Lâm cũng động tâm, bởi vì đó chính là thứ mà anh ấy đang cần nhất vào lúc này. Bởi thế, hai người đã liền tiến hành hợp tác. Sau đó, Vương Lâm liền cho ma đầu cẩn thận đi sau giám sát tên kia, hẹn 7 ngày nữa gặp lại rồi tiến hành phương pháp đột phá Nguyên Anh. Nghe thế, tên kia vui sướng, hắn lập tức chạy về nơi ở của mình, chuẩn bị mọi thứ cho chuyến đi sắp tới này. Còn Vương Lâm, thông qua ma đầu, anh ấy biết hết những việc hắn ta làm. Hiển nhiên, Vương Lâm hiểu tên kia muốn lợi dụng mình. Bởi thế, anh ấy liền vạch ra một cái kế hoạch trong đầu. Sau đó, anh ấy tiếp tục chế tạo cấm phiên để làm pháp bảo sau này sử dụng. Thế nhưng, trong lúc Vương Lâm đang chế tạo, anh ấy đột nhiên gặp chuyện bất thường. Trên trời cao, dị tượng bất chợt xuất hiện. Thì ra, trong lúc Vương Lâm luyện chế cấm phiên, nó đã vô tình gây ra thiên kiếp. Thế nhưng, nếu thiên kiếp giáng xuống, không cẩn thận, pháp bảo sẽ vỡ tan. Bởi vậy, Vương Lâm phải ra sức bảo vệ nó. Tuy nhiên trong lúc đó, anh ấy đã bị thiên kiếp đánh trúng, một sợi tơ máu đã đi vào cơ thể. Lập tức, sợi tơ này liền hút đi kim đan trong cơ thể Vương Lâm. Bởi thế, kim đan cũng từ từ nhỏ lại, nguy cơ thân thể vỡ nát là cực cao. Hiện tại chỉ còn một cách, đó là lấy kim đan của người khác và hấp thu. Chính vì vậy, toàn bộ tu sĩ gần đó đều bị lấy mạng, kim đan thì bị Vương Lâm đoạt hết. Không chỉ có người, ngay cả dị thú, nó cũng bị Vương Lâm thu lấy nội đan để hấp thu. Thậm chí trong lúc đó, Vương Lâm còn bị tu sĩ Nguyên Anh chặn lại. Đáng tiếc cho lão ta, Vương Lâm có pháp bảo quá mạnh. Bởi thế, sau một hồi giao chiến, lão ta đã phải để Vương Lâm đi. Còn Vương Lâm cứ thấy lấy mạng người cùng dị thú lấy kim đan. Thoáng chốc, hàng ngàn người đã bỏ mạng dưới cực cảnh thần thức. Và rốt cuộc, tới cuối cùng, Vương Lâm cũng áp chế được sợi tơ máu. Đồng thời, tu vi cũng đạt tới giả anh, chỉ chút nữa thôi là tới Nguyên Anh rồi. Thế nhưng, muốn phá đi sợi tơ kia, Vương Lâm hiểu mình phải đột phá Nguyên Anh kỳ. Bởi thế, anh ấy liền tới chỗ lão gia hỏa Khâu Tứ Bình. Sau đó, gặp lại tên kia, hai người liền làm theo kế hoạch. Thế nhưng đang đi, hai người lại bị một lão gia hỏa tu vi sâu, không thấy đáy chặn lại. Trò chuyện một hồi, lão quái kia liền nói muốn thu Vương Lâm làm đệ tử. Bởi thế, Vương Lâm bắt buộc phải nghe theo. Tiếp theo, xong xuôi, anh ấy liền xin lão quái kia cho mình rời đi. Nghe vậy, ông ta liền đồng ý. Ngay lập tức, hai người kia nhanh chóng làm theo kế hoạch. Và rốt cuộc, sau khi tới một động phủ, Vương Lâm cũng lấy được một quả kim đan Nguyên Anh và lập tức rời đi tìm chỗ hấp thu. Vận dụng cổ thần quyết, Vương Lâm dễ dàng hấp thu khối Nguyên Anh kia, thế nhưng sau đó lại gặp biến cố, chưa thể đột phá. Tiếp theo, mục tiêu vẫn là đột phá Nguyên Anh. Liệu rằng Vương Lâm sẽ làm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé!